Chương 80. Hãy tinh tiến lên để đạt giải thoát. Khi Phật và các vị khất sĩ tới được rừng Sa La thì trời đã xế chiều. Phật bảo thầy A Nan Đà soạn chỗ nằm cho Phật giữa hai cây Sa La. Rồi Phật nằm xuống trong tư thế sư tử tọa, đầu hướng về phương Bắc. Các vị khất sĩ chia nhau ngồi bao quanh Phật. Họ biết nội trong đêm nay, tại rừng Sa La này, Phật sẽ nhập Niết Bàn. Phật đưa mắt nhìn rừng cây, rồi nói với A Nan Đà: Này A Nan Đà, thầy hãy nhìn xem, bây giờ đâu phải là mùa hoa, mà những cây Sa La này đang nở hoa trắng xóa. Hoa rụng trên áo Như Lai và trên cả áo các vị khất sĩ. Thầy có thấy không? Rừng cây này đẹp quá. Thầy có thấy mặt trời đang ngã về phía tây và chân trời thật rạng rỡ hay không? Thầy có nghe gió nhẹ rì rào trong các cành Sa La không? Vạn vật đối với Như Lai dễ thương và đậm thấm quá. Này các vị khất sĩ, nếu các vị muốn dễ thương với Như Lai, muốn tỏ lòng cung kính và biết ơn Như Lai, thì các vị chỉ có thể bày tỏ điều đó bằng cách sống đúng chánh pháp và đi trong chánh pháp mà thôi. Lúc đó trời vẫn còn nóng, và Đại Đức Upavana đang đứng trước mặt Phật để quạt cho người. Phật bảo Đại Đức đứng qua một bên. Có lẽ Phật không muốn Đại Đức che khuất cảnh rừng cây và cảnh trời chiều huy hoàng đang diễn ra trước mặt Phật. Phật hỏi Đại Đức A Nậu Lâu Đà: A Nan Đà ở đâu? Như Lai không thấy. Một vị khất sĩ thưa: Dạ, con thấy sư huynh A Nan Đà đang đứng nấp và khóc sau một cội cây. Sư huynh nói một mình là: Ta chưa thành tựu được đạo nghiệp này mà thầy ta đã tịch. Có ai thương ta bằng thầy ta thương ta đâu. Phật bảo vị khất sĩ đi gọi Đại Đức A Nan Đà về. Người lên tiếng an ủi Đại Đức A Nan Đà: A Nan Đà, đừng buồn khổ nữa. Như Lai đã từng nhắc thầy là vạn pháp vô thường. Có sinh thì có diệt, có thành thì có hoại, có hợp thì có tan. Làm sao có sinh mà không có diệt cho được? Làm sao có thành mà không có hoại cho được? Làm sao có hợp mà không có tan cho được? A Nan Đà, mấy mươi năm nay thầy đã thân cận Như Lai, săn sóc Như Lai với tất cả tấm lòng thương mến của thầy. Thầy đã đem hết lòng hết sức để giúp đỡ Như Lai. Như Lai rất cảm ơn thầy. Công đức của thầy rất lớn. Nhưng A Nan Đà, thầy có thể đi xa hơn. Nếu thầy cố gắng thêm chút nữa thì thầy sẽ thoát được sinh tử, đạt tới tự do và vượt thoát mọi sầu khổ và bi ai. Điều đó Như Lai tin chắc thầy làm được, và cũng là điều sẽ làm cho Như Lai vui lòng nhất. Xoay qua các vị khất sĩ, Phật nói: Làm thị giả cho Như Lai, không ai bằng A Nan Đà. Ngày xưa có những vị thị giả đã từng làm rơi cả bát và y của Như Lai xuống đất. Nhưng với A Nan Đà, những chuyện ấy không bao giờ xảy ra. A Nan Đà lo cho Như Lai từng ly từng tí, từ việc nhỏ nhất đến việc lớn nhất. A Nan Đà biết nơi nào và lúc nào một vị khất sĩ, một vị nữ khất sĩ, một vị cư sĩ, một vị quốc vương, một vị đại thần hay một vị đạo sĩ ngoại giáo có thể gặp Như Lai. Và A Nan Đà sắp đặt những cuộc gặp gỡ đó một cách rất thông minh. Như Lai nghĩ là nếu các bậc giác ngộ trong quá khứ và trong tương lai mà có được một vị thị giả giỏi, thì vị thị giả ấy cũng chỉ giỏi bằng Đại Đức A Nan Đà là cùng.
Đại đức A Nan Đà lau nước mắt bạch: Thế Tôn, xin Thế Tôn đừng nhập niết bàn ở đây. Kusinara chỉ là một đô thị nhỏ từ vô vách đất. Có nhiều nơi xứng đáng để Thế Tôn nhập niết bàn hơn, như Sampa, như Dương Xá, như Xá Vệ, như là Sakata, như là Kosambi hay là Ba La Nại. Xin Đức Thế Tôn chọn một nơi như thế để nhập viện, để cho đông đảo quần chúng có cơ duyên nhìn mặt Thế Tôn một lần cuối. Phật bảo: A Nan Đà, Kusinara cũng là một nơi quan trọng lắm, dù đó chỉ là một đô thị từ vô vách đất. A Nan Đà, Như Lai ưng ý khu rừng này lắm. Thầy có thấy hoa sa la tiếp tục rơi trên áo và trên người của Như Lai không? Rồi Phật bảo Đại đức A Nan Đà vào thành phố Kusinara báo tin cho những người trong bộ tộc Mạt La biết rằng đêm nay vào canh cuối, Phật sẽ nhập niết bàn trong rừng cây sa la của họ. Những người trong bộ tộc Mạt La nghe tin Phật sắp nhập diệt, liền vội vã đi ra. Một du sĩ ngoại đạo tên là Subhada nghe nói có Phật ở ngoài rừng, cũng theo họ tìm ra. Trong khi những người trong bộ tộc Mạt La thay phiên nhau tới ra mắt và làm lễ Phật, thì du sĩ Subhada tới thương thuyết với Đại đức A Nan Đà để ông được gặp và hầu chuyện Phật. Đại đức không cho, bảo là Phật đang mệt không thể tiếp được ông. Nghe được những câu trao đổi giữa hai người, Phật bảo A Nan Đà: Thầy cứ cho du sĩ Subhada vào đi, Như Lai có thể tiếp ông ấy. Du sĩ Subhada ra trình diện trước Phật. Đã từng nghe nói tới đạo phong của Phật, ông sẵn có lòng mến mộ Phật từ lâu. Ông lạy xuống và bạch: Thế Tôn, con nghe nói tới các vị lãnh đạo các giáo phái như Budana Kassapa, Makali Gosala, Achita Kesa Kambali, Bakuda Katkayana, Sanyacha Belatriputta và Nigantha Nathaputta. Con muốn hỏi Thế Tôn xem trong những vị đó có ai thật sự là người đạt đạo không? Phật nói: Subhada, họ có đạt đạo hay không đạt đạo, việc đó không nên bàn tới bây giờ, vì không cần thiết. Subhada, Như Lai sẽ chỉ cho ông con đường tu học để tự ông có thể giác ngộ. Rồi Phật dạy cho Subhada về đạo lý bát chánh đạo, và người kết luận: Subhada, ở đâu, trong đoàn thể nào mà có sự thực hành bát chánh đạo, là ở đó có thể có người đạt đạo. Subhada, ông cố thực tập phép này đi, rồi chính ông sẽ trở nên người đạt đạo. Không cần phải đặt câu hỏi người này hay người khác có thật là người đạt đạo hay không. Được Phật dạy, du sĩ Subhada thấy tâm hồn mở rộng. Ông sung sướng quá. Ông xin Phật được xuất gia làm đệ tử. Phật chấp nhận. Người dạy A Nan Đà làm lễ xuất gia tại chỗ cho du sĩ Subhada. Subhada là người đệ tử cuối cùng của Phật. Sau khi Subhada đã được cạo đầu, thọ giới, khoác áo cà sa và được trao cho một bình bát, Phật đưa mắt nhìn các vị khất sĩ ngồi bao bọc quanh người. Lúc bấy giờ số lượng các vị khất sĩ đã tăng lên gần 500 vị. Trong số đó có các vị từ địa phương mới tới. Phật nói: Này các vị khất sĩ, nếu vị nào còn thắc mắc điều gì về giáo pháp, thì đây là lúc nên hỏi Như Lai. Đừng để dịp này đi qua, để sau này hối hận rằng hôm ấy tôi được diện kiến Phật, vậy mà tôi quên không hỏi. Phật lặp lại câu nói của người tới 3 lần, vẫn không có vị khất sĩ nào lên tiếng. Đại đức A Nan Đà lên tiếng: Bạch Đức Thế Tôn, thật là vi diệu.
Con có đức tin nơi giáo đoàn khất sĩ, con có đức tin nơi tăng đoàn. Ai cũng thấy được những lời Thế Tôn nói và giáo pháp của Thế Tôn dạy sáng tỏ như ban ngày, và không ai còn có thắc mắc nghi nan gì nữa về giáo pháp ấy và về con đường thực hiện. Phật nói: A Nan Đà, đó là thầy nói từ niềm tin của thầy. Như Lai thì thấy bằng cái thấy trực tiếp của Như Lai. Như Lai thấy trong đại chúng khất sĩ ở đây, ai cũng có đức tin vững vàng nơi Tam Bảo, và trình độ thấp kém nhất trong số các vị cũng đã là quả vị nhập lưu. Phật đưa mắt im lặng nhìn đại chúng, rồi người nói tiếp: Các vị khất sĩ, hãy nghe Như Lai nói đây. Vạn pháp vô thường, có sinh thì có diệt. Các vị hãy tinh tiến lên để đạt tới giải thoát. Nói xong, Phật nhắm mắt. Đó là lời nói cuối cùng của người. Bỗng nhiên, đại địa rung động, hoa sa la rụng xuống như mưa. Có thành thì có hoại, có hợp thì có tan. Nếu các huynh đệ hiểu và vâng lời theo Đức Thế Tôn, thì xin các huynh đệ đừng làm náo loạn. Xin trở về chỗ ngồi của mình và xin im lặng, theo dõi hơi thở. Hãy tôn trọng sự im lặng của giờ phút này. Mọi người trở về chỗ ngồi theo lời chỉ dạy của Đại Đức A Nậu Lâu Đà. Đại Đức hướng dẫn đại chúng khất sĩ đọc lên những đoạn kinh kệ mà đa số đã thuộc lòng. Những đoạn nói về vô thường, vô ngã, buông thả và giải thoát. Không khí trở lại trang nghiêm như cũ. Những cây đuốc đã được các bà con trong bộ tộc Mạt La thắp lên, bập bùng tỏa chiếu ánh sáng trên khung cảnh huyền nhiệm. Tiếng tụng kinh trầm hùng, chỉ có tiếng tụng kinh trầm hùng vang lên trong đêm tối. Mọi người để hết tâm ý vào lời kinh. Sau thời tụng kinh, Đại Đức A Nậu Lâu Đà bắt đầu nói pháp thoại. Pháp thoại của Đại Đức ca ngợi công hạnh của Phật, ca ngợi trí tuệ, từ bi và đức đại hùng, đại lực, đại hỷ và đại xả của người. Đại Đức A Nậu Lâu Đà nói xong thì đến lượt Đại Đức A Nan Đà lên tiếng. Đại Đức kể lại những kỷ niệm đẹp đẽ đã xảy ra giữa Phật và Đại Đức trong suốt trên 40 năm trời. Suốt đêm, hai Đại Đức thay nhau nói pháp thoại. Đại chúng 500 vị khất sĩ và 300 vị cư sĩ đều ngồi im lặng lắng nghe. Những cây đuốc gần tàn đã được nối tiếp bằng những cây đuốc khác, cứ như thế cho đến khi trời sáng.